Ôi em đừng nghĩ
cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em à, anh nghĩ chúng ta sẽ đi hai nhà bàn chuyện thông gia. Anh qua thưa ba má em cho mình mà em biết đâu sớm mai thức dậy nhìn thấy nhau cất lên tiếng. Suy thiệt hơn biết sống cho ngày mai, từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn. Mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc. Chỉ thế thôi mà vui, và giờ nơi giao đường nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vỡ trong. Anh suy nghĩ không ngủ được. Thưa các cô, thưa các ông, các bà, qua cái thời gian tìm hiểu của hai cháu Hồ Bảo Ngọc và Linh, được sự đồng thuận của hai bên gia đình, thì hôm nay ngày này rất tốt, gia đình con trai chúng tôi tổ chức lễ, vừa là lễ đổi cưới đến con gái, để xin cho hai cháu được về với nhau trong năm hạnh phúc. Thay mặt cho chúng ta xin cảm ơn tất cả mọi người quý các bạn. Hôm nay tôi xin giới thiệu một vị đại diện của năm ấy. Hôm nay là
là vùng nhớ trường tăng là quên tên rồi. Cái cây rất là nhân phúc, thể hiện trường tồn vĩnh cửu của tình yêu Hàn Quốc. Và con heo quay thì thể hiện là cái tấm lòng cảm ơn đối với các ông bà đã sinh ra các cô linh và họ nhà gái. Và tất cả những cái vật chúng tôi sống lên thì gồm có bánh phu thê, chồng cao, chồng cao, chồng cao, chồng cao, theo những nghi lễ của người Việt Nam chúng ta. Thì cũng thay mặt trai xin mời họ nhà gái họ nhận cái phần lễ vật. Trước tiên xin nhận lễ vật thì tôi xin giới thiệu luôn, bởi vì như chúng tôi thì ở đây là cùng thôn với nhau cả rất là dễ rồi, thì xin giới thiệu về là những con người mới. Thì đây xin giới thiệu các cụ, đây là tôi thì xin ra Xuyên. Còn có anh đây là em con gái của Xuyên và đây là anh Xuyên. Còn kia là chị Tâm, là chị dâu của anh. Đây là không phải giới thiệu cho đâu. Có anh Hằng đây nữa là con trai của Hồ Dung. Đây là ngoài Bắc là Hà Lạ là con biết. Còn có một số người mà cái nước sẽ còn lại là chúng ta đi trước đây là cùng không với nhau đâu. Hiểu rồi. Thì cũng chỉ cho tất cả người chúng ta hiểu cái đó. Xin mời mọi người nhận thêm một phần vật của mà to là cái đưa các cụ ông của bà đến gia đình nhà trai. Qua những thời gian gia đình của hai cháu và được sự đồng nhất của hai bên gia đình, chúng ta chọn ngày này là tháng tốt. Thế là hôm nay gia đình nhà trai có lễ vật đến gia đình nhà gái, cũng như là để xin nhưng mà thứ nhất là cho đủ đất cho hai cháu lại, bên cạnh đó là kết tình hai bên gia đình là sự sinh ra. Về cái lễ vật hôm nay thì gia đình nhà trai đến thất phận phải xin nhận cái lễ này. Trước khi nhân dân lễ thì tôi cũng xin là giới thiệu thành phần gia đình nhà gái. Đây là như vậy là bố mẹ thân sinh ra cháu Linh, kế bên bà là bà nội cháu Linh, kế bên bà nội đây là như vậy là bà em của bà nội, và ông ngồi và cùng với là ông bác như là cháu Linh. Bên ngoài kia đó là bà hát là một bà cụ cháu Linh. Báo cáo gia đình là ai hôm nay, gia đình hôm nay là đấu tầm nốt cháu Linh. Gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Oh, oh, oh. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối. Buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, và giờ hãy hứa trọn đời. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em.
mang đến cho em sự bình yên. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa thật đẹp như mơ. Nhạc dập sình nhạc quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi buông mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa mọc mới
vui sao, những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu. Vâng, kính thưa quý vị, quý các bạn trẻ, nam nữ thân kính mến, đã đến giờ ban tổ chức tôi làm lễ vu quy mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ Nguyễn Linh và Hồng Ngọc. Mời ban tổ chức xin mời quý vị, anh chị và các bạn. Lao động học tập, đưa bọn trẻ Nguyễn Linh và Hồ Ngọc của chúng ta
bằng một tình yêu đích thực. Và hôm nay chính là ngày lành tháng tốt, được sự nhất trí và đồng ý của đôi bên gia đình, cũng như được sự giúp của chính quyền địa phương sở tại, cho vấn đề trẻ chúng ta ký kết sống bên nhau đến trọn đời. Và giờ đây xin mời toàn thể quý vị cùng hướng về cộng hòa, dành một tràng pháo tay thật son thật lớn chào đón thân lan thân giai nhiên. Quý vị, anh chị và các bạn kính mến, và giờ đây cô dâu hiền xinh đẹp, chú đại thảo tài ba của hai bên gia đình chúng tôi đang hiện diện trên trung tâm sân khấu của phái đoàn gia đình họ nhà gái. Thưa quý vị, và liên tục chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời những nhân vật đặc biệt tôn vinh nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Về phía đại diện gia đình họ nhà gái, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Nguyễn Văn Hoan và bà Lê Thị Thú, cùng vị đại diện cho gia đình tộc họ nhà gái. Xin mời ông bà chúng ta rời hàng ghế danh dự của mình và cùng đến với trung tâm khán lễ, xin trân trọng kính mời. Thiếu được hai đại biểu đại diện hai bên gia đình cũng như thân và mẫu sinh của Trần Vĩ và nàng dâu đang hiện diện trên trung tâm sân khấu gia đình họ nhà gái trường hôm nay. Thưa quý vị, anh chị và các bạn kính mến, thật đúng là khao khát cho năm mãi đời chờ. Hôm nay không phải là giấc mơ, hạnh phúc các bên giờ đã đến. Hôn lễ hôm nay sẽ được bắt đầu. Và đến là dòng sông ta thương mến soi bóng chung đôi những ngày ấu. Vâng, thưa quý vị, và vận trái kim tiến cùng với những tràng pháo lửa chúng tôi đã tung lên trên các mặt, và chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ Nguyễn Linh và Hồ Ngọc. Thưa quý vị, anh chị và các bạn kính mến, trong cuộc sống của mỗi chúng ta thì không ai tốt bằng cha bằng mẹ, mà chắc chưa từng giọt sữa đầu lòng nuôi con khôn lớn để ước về sau mong con hạnh phúc nên ngày kết duyên. Nguyễn Linh ơi, ngày mai em về làm dâu, làm cha là mẹ có đôi câu dặn dò, qua sông là phải lụy đò, làm cha là mẹ phải dặn dò đôi câu. Và về dự ngày vui hôm nay, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời vị đại diện gia đình tộc họ nhà gái sẽ có đôi lời báo vui. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ ông, cụ bà, cô dì, chú bác cùng quan viên hai họa, kính thưa các vị khách quý, bạn bè năm nữ gần xa của hai bên gia đình, của hai cháu của chúng tôi. Qua những ngày tháng tìm hiểu của hai cháu và được sự đồng nhất của hai bên gia đình, hôm nay gia đình nhà gái hai bên gia đình chúng tôi tổ chức lễ vu quy của hai con hai cháu của chúng tôi. Thay mặt gia đình nhà gái, xin chân thành cảm ơn các cụ ông, cụ bà, các vị khách quý, bạn bè năm nữ gần xa đã dành thời gian để chúc phúc cho hai cháu và mừng ngày vui của gia đình. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, kính thưa quý vị, anh chị và các bạn kính mến, thật đúng là nhà gái đã phát biểu xong rồi, nhà trai cũng có đôi lời đáp luôn. Đã từ họ gái là đây để cho hai họ tỏ bày thông gia. Nhà trai, nhà gái, hai nhà thế là một mới là hiểu nhau, cùng chung trách nhiệm trước sau, cùng nhau vun đắp cho đôi trẻ này được trăm năm. Và đáp lại vị đại diện gia đình họ gái, sau đây xin mời gia đình nhà trai cũng có đôi lời phát biểu. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý, qua sự tìm hiểu của hai cháu, được sự đồng thuận của hai bên gia đình, hôm nay ngày đình tháng tốt, gia đình họ nhà trai chúng tôi đến đây để dự lễ vu quy cháu. Thay mặt cho gia đình họ nhà trai, xin chân thành cảm ơn họ nhà gái đã tiếp đón chúng tôi thật long trọng. Vậy thay mặt cho gia đình họ nhà trai, xin chân thành cảm ơn. Vâng, xin quý vị dành một tràng pháo tay lớn cho lời phát biểu của hai bên đại diện hai bên gia đình được không quý vị ơi? Vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị chị và các bạn rất nhiều. Vâng, và giờ đây để tỏ lòng hiếu kính biết ơn của con cháu đối với ông bà cha mẹ giờ đây, xin con ra và chú để chúng ta cùng nhau tay trong tay thưa đến bàn tổ chức, cô đã những chai rượu sân bay rất ra để cùng kính cha dâng mẹ của mình. Xin mời.
you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're. Và thưa quý vị, dành một tràng pháo tay thật sự tài lớn để chúc cho hai họ đời đời kết chặt tình thông gia. Vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và nhiệm vụ các vị đại diện hai bên gia đình đã xong. Xin các vị đại diện hai bên gia đình chúng ta cùng bắt tay và trở về. Và từ đây xin mời đại diện chúng ta cùng nhau tay trong tay tiến đến bàn tổ chức chúc mừng sinh nhật với ta. Bấy lời xin được cắt ra sánh như trăng sáng giữa ta với mình. Quý vị đừng chỉ kiếm được bạn đã cùng nhau tay trong tay chúc mừng sinh nhật trên chiếc bánh kem ngày hạnh phúc. Vâng thưa quý vị, và giờ đây nhật qua xin mời toàn thể quý vị anh chị và bạn ai có bia chúng ta dùng bia, ai có nước ngọt chúng ta dùng nước ngọt, và tôi ban tổ chức sẽ bắt nhịp đến ba. Xin mời quý vị hãy giơ cao những ly bia, ly nước ngọt của mình lên và giơ thật to thật lớn để chúc mừng được quý vị ơi. Vâng, xin mời quý vị chúng ta hãy giơ cao và chung nhịp đếm. Một, hai, ba. Vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Ta vẫn quý vị đã chứng kiến cho một trẻ chúng ta cùng nhau tay trong tay. Giờ chúng ta cùng nhau tay trong tay đi từ một tiệc ra mắt. Cũng như cảm ơn đến toàn thể quý vị quan khách trong buổi trường hôm nay. Xin mời. Ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Thank you.
Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những dàn chào nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những dàn chào chàng đến ước, mong ngày mai con đàn châu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những dàn chào nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Chưa vang thu rơi,
Anh không biết bao nhiêu sao trên trời, anh không biết cuộc đời mãi ra sao. Dù xa lâu dù ra sao thì anh vẫn luôn có một người luôn bên cạnh anh mãi thôi. Anh không biết yêu em sao cho vừa, anh không biết ngọt ngào hay chẳng sao. Tình yêu anh dù không mấy lời, nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em dần. À, như chúng ta cũng đã biết rồi, một năm thì có một tháng tốt, một tháng thì quay về ngày giờ. Thế thì đây là ngày giờ là tháng tốt. Thế qua cái sự tìm hiểu của hai cháu, được sự đồng thuận của hai gia đình thì hôm nay đúng là giờ này là giờ lành tháng tốt, ngày lành tháng tốt. Thì gia đình họ nhà trai chúng tôi có một cái lễ vật nhỏ để đến xin cháu về làm dâu trong gia đình. Thì cũng mong tất cả ông bà đến họ nhà trai nhà gái cho phép chúng tôi để rước cháu về làm dâu trong gia đình. Thì con đang là không có mời ông tuấn là đi ông bà đi gia đình nhà trai đi hai bên gia đình. Nói chung là hai bên gia đình chúng ta đã thống nhất, nhưng mà những cái lễ nghi và chúng ta là thống nhất vì những ngày hôm qua đã có cháu rồi. Còn mình theo như thế chúng ta là thống nhất là ngày giờ thì hôm nay là thống nhất là ngày giờ tốt. 9 giờ 5 thì gia đình nhà trai và chúng tôi gia đình nhất trí ngày giờ. Dễ thương mà chú rể cũng đẹp trai, phải chi tôi được làm chú rể càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự, trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xôn trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kỳ màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lầu mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kỳ đôi huyền ương xứng đôi vừa lứa né son một. Xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi
áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà.
miếng trầu nên nghĩa phu thê. Mẹ cha đã định em dìa với anh hết rồi, áo kim áo xanh bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Em ơi, hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Thank you.
Thank you.
đường hồng mời về đây, có gì chú bác anh em gần xa. Đây đó vang tiếng đàn, tiếng ca từng bừng chúc mừng tình ta. Hân hoan một đàn em bé rước mâm khăn hồng khúc khích đùa vui. Trên tay em vòng hoa cưới thắm tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh. Ngựa ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Say my love.
chồng của em. Yes, I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì? Hôn em đi anh còn chờ gì? Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes, I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Chỉ cần có nhau. Thank you.
quand tu n'es pas là. Tu es présent, bien présent. Tout l'amour que j'ai pour toi est plus fort chaque jour. Quelle obsession, quelle passion. Je dis ton nom. Thơm ngát hương nồng tình đôi ta ngàn tư sâu giữa con phố dập tiếng vui đùa ngàn đôi ta kết sẽ duyên ngàn muôn hoa thắm trăng nắng lung linh ta rất tươi vui quên hết âu lo phố ca hát vui đón ta về mình trăm năm tình đôi lứa để năm tháng thêm ước mơ hằng. Và lời nói đầu tiên thì cho phép MC quyết định được phép lời cho phía đình họ nhà trai. Thay lời cho lời chân mới, trung tâm tiệc cưới nhà hàng Tường Vi đồng hành cùng trung tâm ánh sáng ban nhạc Trọng Hiếu. Xin gửi đến tất cả quý khách quý đã hiện diện tại gia đình của chúng tôi trong buổi trưa ngày hôm nay. Một lời kính chúc sức khỏe, một lời chào thân thương, chất trọng và nồng nhiệt nhất. Thưa tất cả quý khách quý thân mến, tình yêu hôn nhân, sự kiện trọng đại mang ý nghĩa hạnh phúc cả đời người. Và đó chính là ước mơ hoài bão tìm hạnh phúc ngọt ngào nhất mà các đôi trai gái yêu nhau ngày đêm mong ước để chờ. Và trải qua bao tháng đợi năm chờ, cuối cùng giấc mơ chung đôi đến ngày hôm nay đã chính thức trở thành hiện thực của Hồ Ngọc và Nguyễn Linh. Thưa quý vị, từ tình yêu cho đến hôn nhân, trải qua 2 năm yêu thương và tìm hiểu, đến thân hôn của chúng ta đã đưa con thuyền tới ngày cập bến. Và chú rể Hồ Ngọc đã hứa hẹn với cô dâu Nguyễn Linh rằng ai xui mà bắt cầu kiều, cho thuyền cập bến cho anh gặp nàng. Gặp nàng anh phải cưới nàng, người ưu tăng tính đưa nàng về dinh. Và có lẽ rằng ngày hôm nay đó chính là giây phút được đợi chờ nhất của Hồ Ngọc và Nguyễn Linh. Và thay lời cho ban tổ chức thì xin mời tất cả quý khách quý chúng ta sẽ dành những tình cảm yêu thương nhất bằng một tràng pháo tay thật lớn, thật dài để chào đón đôi tình lan và tất cả nhân đẹp nhất của chúng ta trong ngày hôm nay. Đèn chẳng treo trốn trên cao, ánh sao chiều muộn còn đến lập lè đong đóm hoa đang dương dấu em đi vào làng. Đồng xanh như gái chưa có những xôn xao chào đón bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đưa nhau hòa đàn. Là hai bông hoa hạnh phúc và rạng rỡ nhất đó chính là chú rể Hồ Ngọc đang sánh duyên cùng với cô dâu Nguyễn Linh. Và ngay giờ đây thì xin cho phép đôi bạn trẻ chúng ta sẽ được cúi đầu chào đón toàn thể quý vị khách quý ạ. Và đó chính là lời chào trân trọng và cao đẹp nhất của cô dâu Nguyễn Linh và chú rể Hồ Ngọc trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính thưa quý khách quý thân mến, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha, tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Và có được người cô dâu xinh đẹp và người chú rể anh tài như ngày hôm nay, đó chính là nhờ sự vun trồng và công ơn xây đắp của hai gia đình. Và đến với nghi thức của tiệc lễ thành hôn ngày hôm nay còn có sự hiện diện của hai gia đình đến với hôn trường hạnh phúc. Và về phía gia đình họ nhà trai, ban tổ chức trịnh trọng kính mời quý ông Hộ Sĩ Xuyên cùng với bà Nguyễn Thị Dung, đó chính là song thân phụ mẫu thân sinh ra chú rể Hồ Ngọc. Và về phía họ nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời về sân khấu quý ông Nguyễn Văn Hoan và quý bà Lê Thị Thú, là song thân phụ mẫu của cô dâu Nguyễn Linh. Cùng vị đại diện đến từ họ nhà gái chúng tôi sẽ cùng tiến lên sân khấu ngày hôm nay ra mắt toàn thể quý vị khách quý. Xin được trân trọng kính mời. Và chúng tôi cũng xin được mời vị đại diện đến từ họ nhà trai sẽ cùng tiến lên.
sĩ đứng gần phía chú rể Hồ Ngọc, đó chính là quý bà Nguyễn Thị Dung cùng quý ông Hồ Sĩ Xuyên, song thân phụ mẫu thân sinh ra chú rể về đại diện gia đình họ nhà trai đến tại quê hương Phú Tâm, Phú Trung, Phú Riềng, Bình Phước. Và về phía họ nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu với quý vị hiện diện trên sân khấu của chúng ta ngay giờ đây, đứng về phía bên cạnh cô dâu Nguyễn Linh, không ai khác đó chính là quý bà Lê Thị Thú và quý ông Nguyễn Văn Hoan, là song thân phụ mẫu của cô dâu Nguyễn Linh, cùng một vị đại diện đến từ họ nhà gái chúng tôi. Và thưa quý vị anh chị thân mến, hiện diện trên phía sân khấu ngày hôm nay đã có những vị đại diện của hai gia đình, và đặc biệt là hai bông hoa rực rỡ nhất của chúng ta, đó chính là Hồ Ngọc và Nguyễn Linh. Và thay lời cho trung tâm tiệc cưới nhà hàng Tường Vi của chúng tôi thực hiện, thì giờ đây cho phép ban tổ chức của chúng tôi được trịnh trọng tuyên bố chương trình buổi tiệc lễ tình hôn của Hồ Ngọc sinh duyên cùng Nguyễn Linh. Tiếp theo xin được phép bắt đầu. Trong trọng và chú đáo cho sự kết hợp giữa trung tâm tiệc cưới nhà hàng Đường V đồng hành cùng trung tâm tổ chức sự kiện ánh sáng văn nhạc Trọng Hiếu thực hiện. Một lần nữa thì thay lời cho ekip thực hiện cho chương trình buổi tiệc ngày hôm nay, chúc cho cô dâu Nguyễn Linh, chú rể Hồ Ngọc của chúng ta trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Và thưa quý vị, trước khi bước vào nghi thức chính của buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, Thiên Kim cũng xin được mời tất cả quý vị, chúng ta hãy cùng dành ít phút thời gian để cùng lắng động và cùng lắng nghe qua đôi lời phát biểu, đôi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã không quản ngại đường xá xa xôi về đây chung vui cùng với gia đình chúng tôi. Thiên Kim xin được mời quý ông họ nhà trai, vị đại diện của họ nhà trai sẽ đại diện cho hai bên gia đình chúng tôi sẽ có đôi lời phát biểu. Kính thưa các cụ, kính thưa các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý, như chúng ta cũng đã hiểu, sinh thành do mẹ do cha, xây dựng hạnh phúc ở ta ở mình. Vâng, đúng là như vậy. Qua một thời gian tìm hiểu của hai cháu, được sự đồng thuận của hai bên gia đình, sự nhất trí của chính quyền địa phương, hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình họ nhà cha chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Sự hiện diện của các cô, các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý trong ngày hôm nay là niềm vinh hạnh to lớn cho gia đình họ nhà cha chúng tôi. Vậy thay mặt cho gia đình hai họ, xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý đã bớt chút thời gian vàng ngọc của mình về dự lễ thành hôn hai cháu và chia vui cùng với gia đình chúng tôi. Cũng xin chân thành cảm ơn nhà hàng tiệc cưới Tường Vi, băng nhạc Trọng Hiếu và đội ngũ MC đã tạo mọi điều kiện để cho ngày vui của các cháu hôm nay tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, một tràng pháo tay cho vị đại diện của chúng tôi được không ạ? Xin được cảm ơn ông rất là nhiều ạ. Sau đây thì xin kính mời các cụ, kính mời các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý hãy rót đầy ly rượu, ly bia của mình và cùng nâng ly chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu. Và tôi xin phép được hô 1, 2, 3, chúng ta cùng hô rô thật to nhé. Vâng, ly của quý vị đâu rồi ạ? 1, 2, 3, vô! Vâng, xin cảm ơn tất cả các quý vị. Vâng, xin chân thành cảm ơn vị đại diện gia đình họ nhà trai. Và thưa quý vị khách quý thân mến, hiện diện trên phía sân khấu ngày hôm nay đó chính là một đại gia đình hạnh phúc. Và ca dao Việt Nam của chúng ta có câu nói rằng: trồng cây thì muốn cây xanh, nuôi con thì muốn con thành thất gia. Và những ước mơ cao đẹp của người cha người mẹ hôm nay đã trở thành hiện thực, đã vun trồng và xây đắp cho hai con của mình đến ngày đường hoa kết trái. Đó là ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin được mời cô dâu Nguyễn Linh, chú rể Hồ Ngọc sẽ trở lại với bàn rượu hạnh phúc ngày hôm nay để cùng khui chai rượu và cùng nhau kính dâng lên cho mẹ của mình những ly rượu hiếu kính nhất trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Xin mời. Xin được mời chú rể Hồ Ngọc cùng với cô dâu Nguyễn Linh, các bạn sẽ rót cho đủ rượu đầy. Anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Gì anh cưới được nàng, chung cha chung mẹ sớm chiều có nhau, một tình yêu thật đẹp và lãng mạn. Và tiếp theo xin được mời các bạn, chúng ta sẽ cùng bật nắp cho đủ sâm banh thứ hai trong ngày hạnh phúc. Mẹ,
nghe nó vào. Sẽ đồng nâng ly và đặc biệt là sẽ hỗ trợ với MC Quốc Định và MC xinh đẹp Thiên Kim một tiếng hô vang thật lớn để chúc mừng buổi tiệc lễ thành hôn thành công tốt đẹp. Và quý khách quý ơi, chúng ta đã sẵn sàng chưa? Hỗ trợ với MC một tiếng nhé, chuẩn bị và cho phép MC đếm lớn 1, 2, 3 thì xin mời gia đình của chúng ta sẽ sát lại với nhau nâng ly cùng chén để chúc mừng buổi tiệc lễ thành hôn thành công tốt đẹp. Và quý chị chúng ta sẵn sàng chưa? Chuẩn bị 1, 2, 3 Yeah. Vâng, xin chúc mừng ạ. Và chúc cho mối tình thông gia đoàn kết, chúc cho cô dâu Nguyễn Linh, chú đại hồ ngọc của chúng ta trăm năm hạnh phúc. Để cùng nhau trở về phía dưới bàn tiệc đón nhận những lời chúc mừng từ tất cả quý vị khách quý. Như thương thì chuyến đò tình của hai bạn ngày hôm nay đã chính thức cập bến không ạ? Và chủ đề ngày hôm nay đã hứa hẹn với cô dâu rằng vầng trăng anh sẽ làm đôi, còn em là một nửa cuộc đời của anh. Và cô dâu của chúng ta cũng đáp lại rằng vầng trăng không thể chia đôi, còn em nguyện sẽ yêu anh trọn đời. Và những sợi dây tơ hồng đến từ trung tâm tiệc cưới nhà hàng Từng Vi sẽ dành tặng cho hai bạn. 1, 2, 3 Vâng, xin được cảm ơn những tia pháo sáng đến từ trung tâm tiệc cưới Tường Vi cũng đã kết tình, share duyên cho đôi bạn kể từ ngày hôm nay. Và tiếp theo, xin mời đôi bạn chúng ta sẽ cùng trở về phía tháp bánh kem để cùng nhau cắt chiếc bánh thành hôn trong ngày hạnh phúc. Cho môi em thắm, cho lòng anh say, cho tình yêu đẹp hôm nay, sắc hoa màu cưới đẹp lòng. Từ tất cả quý vị khách quý.
bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Tuyệt vời, chúc
bên nhau đã như quen từ thuở nào. Tình yêu mộng mơ viết ra thành lời thơ, ngọt bùi trên miên thiết tha, hứa cho nhau từng cánh hoa. Yêu thương tình như đã say, ly rượu mừng ngày không thấy vơi. Đôi môi hồng ôi ngát thơm, ta bên em mãi thôi. Ngày vui đã đến, viết câu yêu thương màu tím. Thơ hồng vào áng mây, yêu thương tình như đã say, ly rượu mừng này không thấy vơi. Đôi môi hồng ôi ngát thơm, ta bên em mãi thôi. Ngày vui đã đến, viết câu yêu thương màu tím.
tràn về, ngàn hoa hé nở cùng xuân, chào dâng bao niềm hạnh phúc, vui say sánh bước bên nhau. Hôm nay đám cưới rộn ràng, cô dâu chú rể thật tươi, mong cho cô dâu chú rể mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Hôm nay xuân đang vui say, hân hoan trong muôn câu ca, chúc mừng cô dâu hạnh phúc luôn bên chú rể thật hiền. Hôm nay hai bên chung vui, chúc mừng chú rể cô dâu hạnh phúc. Cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ.